You translate for Susan, huh? Sure. Yeah, okay. The kids first, of course. Only in America. In Asia, the kids are always last. Good evening, everyone. Just a note of a minor note. Thầy muốn mở có nhắc về một cái chuyện này. It's about good reading. Đây là chữ tế nhị của cái người Phật tử. When I've been observing this for 2 days now, that this fold right here has been like this for the last 2 days. Cái này nó lộ ra là 2 ngày rồi. I've been watching this and I wonder if anyone would notice, if thầy cứ thắc mắc có ai để ý không? If this contains sutras, nếu cái này mà có kinh trong, which I just checked, it has some sutra contents. Nó có một cái vài phần trích cái phần kinh ở trong. Sutras are the sacred words that the Buddha explained for our sake. Kinh là lời Phật dạy rất là quý báu. So what happened is that if you leave it out like that, it's impolite. Như vậy là thiếu cái lịch sự. You know why is it impolite? Tại sao thiếu lịch sự? Does anyone know? Có ai biết không? It's only the Mahayana people know about this. Mấy người đại thừa biết chuyện này thôi. So I imagine my disciple is probably Hinayana. This person is probably Hinayana by nature. Cái người mà làm cái này chắc là người tiểu thừa at best. Yes? Anyone knows why? Is it called impolite? Tại sao như vậy gọi là bất lịch sự? Chưa có cái người đó chưa Anyone có knows? Tức là cái người đó đối với kinh điển bất lịch sự là họ chưa có. Not quite. Anyone else? Yes. Yeah. You are stressing Vaithopusa out. Because Vaithopusa is his gentleman right here. It's him. He's a Bodhisattva. Đây là một Bồ Tát. He made a vow. He said he'll protect all the sutras. Ngài lập cái nguyện sẽ bảo vệ tất cả kinh điển. So what happened is, yeah, it's funny for you, yeah, Shana, not to him. He's gonna go and knock on your head like this. And so whenever he sees a sutra like this, he would stand next to it. Okay? So that the sutra doesn't fall on the ground. That's how respectful he is to the sutras. Một cái Vida Bồ Tát, vì Bồ Tát này, một lần thấy cái kinh mà nó hở như vậy, ngài đứng bên cạnh, ngài giơ tay, ngài để sẵn, để chụp kinh cho sợ kinh nó rớt xuống. Cung kính đến độ như vậy. Okay? So we will not be impolite to Vaithopusa if you are not careful like this. And quý vị mà không có cẩn thận thì như vậy bất kinh đối với ngài Di Đà Bồ Tát. Why don't you want to be
disrespectful or impolite towards Huệ Tổ Pusa. Tại sao quý vị không muốn làm phật lòng Di Đà Bồ Tát? It is said in the way places, he is the one who guards everyone, all the ghosts and spirits, to make sure they are in check, they are behaving themselves. Ngài Di Đà Bồ Tát đó, là một vị Bồ Tát, Đại Bồ Tát, là có cái chùy kim cương, he holds the Vasha festal right there. And if any ghost and spirit, any god who misbehave, he will take the Vasha pestle and go like this, and they all run away. Because if he hits the Vasha pestle, and he hits you with that, you'll be pulverized. He can pulverize mountains with this Vasha pestle. Ngài Di Đà Bồ Tát á, ngài thấy ai mà lộn xộn rồi quơ cái chùy kim cang rồi cái là tụi quỷ thần nó chạy hết, nó chạy dài hết. Tại sao vậy? Tại cái chùy kim cang của ngài Di Đà Bồ Tát nó mạnh dễ sợ lắm, đánh núi là núi nó tan nát luôn, dễ sợ, thành ra người ta keep dễ sợ. So in the way places, he is the one who keeps the ghosts and spirits in check. Thành ra những cái người trong cái chùa đó mà vào đây, mấy quỷ thần nó vào đây nó keep ngài Bồ Tát. That's why we're protected. That's why things are peaceful in the way place. Bởi trong cái chùa nó yên lặng được vì vậy. Your ghost follow you to the front of the gate and as soon as you come in, they cannot come in. They cannot misbehave. Những quỷ thần đó nó đang ám cái vị đó. Nó tới cả chùa này là nó không được vào. Unless it's good for you. Unless only when they help your cultivation. Nó chỉ cần vào. They only come in, harass you in order to help your cultivation. Họ vào đây được với điều kiện họ giúp cái vị tu hành bằng cách mà phá cái vị trời. Okay? If they are in here to harm you, they cannot come in. Nếu họ tới đây để mà hại cái vị, không được vào. Is it clear? Everything around here is geared to helping you. Thành tất cả chuyện trong chùa này á, là nó được sắp xếp để giúp đỡ cái vị, chứ không phải để hại cái vị. Not to harm you at all. All right. So it's good reading. So make sure you polite the way to Pusa and put the sutras carefully. Cái gì vào chùa cẩn thận, đừng có cổ quảng với mấy cái kinh điển. Thầy ngài Di Đà Bồ Tát ngài buồn. Okay. Question. I don't know. Maybe Huệ Pusa was pinching his ears. I don't know. There's a lot of different reasons. I don't know the particular reasons, but sometimes when you are not well, they pull your strength. To make sure you're unhappy and you don't come back anymore to the temple, because they don't want you, the ghosts who harass you do not want you to come to the temple and receive help. Okay. Thường thường những chuyện nó xảy ra như vậy, thường những người đó bị ám, có thể người ta bị ám, xong rồi có quỷ nó sợ lắm, nó sợ chùa lắm, những cái sợ chùa mình lắm, thành nó giật dây cái vị để cái vị không dám tới chùa. I repeat, the ghosts, especially you have mental illness. Ví dụ, quý vị có những cái bệnh tâm bệnh, for example, depression, okay, hoặc là cái vị bị chán đời, hoặc bị bipolar, hoặc cái vị bị hưng trầm cảm. Among other mental illness, những cái loại bệnh mà tâm bệnh đó, bệnh óc đó, bệnh điên đó, okay. What happened is that from my personal perspective, the medical profession cannot help you out at this stage because they don't know how to deal with it yet. Theo thầy thấy, cái thiện kiến của thầy thì những cái người bác sĩ đó, người ta giúp cái vị không được, tại vì cái tâm bệnh người ta không hiểu cái nguyên nhân, they don't understand the nature of these mental illness.
therefore they can't help you. Okay, they certainly cannot help you with chemicals. Đương nhiên họ không thể nào giúp quý vị với thuốc được. Okay, the way that you get help is you need to go to Mahayana Temple. Hiện bây giờ quý vị muốn được giúp đỡ phải tới cái chùa Đại Thừa. What happens is that these ghosts, when they realize you come here, they will cause you to have these thoughts, like, you know, of arrogance or repulsion or unhappiness, whatever, so that you don't come back anymore. So they pull your strength. Những cái tụi quỷ thần này nó khôn lắm, nó biết cái vị tiếp tục tới như vậy là sẽ kèm cho nó được. Thành ra nó giật dây cái vị, nó khiến cái vị có những cái tư tưởng bất mãn, nổi giận, khinh thường tam bảo, để cái vị không thèm tới chùa nữa, thì nó mới yên thân được, nó quấy cái vị được. The world is a lot more fascinating than you think. You deal with the visible as well the invisible. Cái thế giới này nó có cái hữu tướng, hữu sắc và có vô sắc, hữu hình với vô hình. You only learn to deal with the visible. Cái vị chỉ nhìn thấy được cái hữu hình thôi. We learn to deal with the invisible as well as visible like you. Chúng tôi phải học, người xuất gia phải học cái cách để mà đối phó với tụi vô hình cũng như với những người hữu hình như quý vị. Okay, it's a lot more involved than you think. Okay, so there's the fact that some, you know, for example, is not uncommon. Ví dụ, okay, I give you a very typical example we've been experiencing all these years. Để biết là cái chuyện đó xảy ra thường xuyên ở chùa. I used to be bipolar. Thầy trước thì bị bệnh hưng trầm cảm. I didn't even know I was bipolar, meaning I was crazy. Me, yours truly. Okay, I didn't even know. Từ trước thầy bị hưng trầm cảm là bị tâm bệnh. Lúc mà nổi khùng, lúc nghĩ mình thượng đế, lúc nghĩ mình là chán đời muốn tự tử. And by cultivating, by doing chant and practicing the hands and eyes, thầy đức thầy luyện thiền với là luyện thủ nhãn, I was able to overcome it. Thầy trị nó được, tự chữa bệnh xong. I didn't even know I had a problem until I started teaching. Sau thầy bắt đầu dạy, I noticed that my students, a lot of them are bipolar. Để ý học trò thầy nó bipolar nó đầy hết. Okay. So many of them bipolar. I said, wow. And then I noticed how I used to be like that. Thầy mới để ý, trước thầy cũng như vậy. Okay. And one thing that's very common to these bipolar and depressed people. Now Susan is interested. Is that depressed people, the depression side, they want to run away. Cái tụi mà nó bệnh phần cái phần chán đời đó, nó đòi bỏ chạy. They want to run away from the temple. Nó không có, nó buông trốn cái cái tụi mà chán đời đó, nó sợ, thành nó giật dây người bệnh đó, nó bỏ cuộc, nó bỏ chạy. They find all kind of excuses to run away from the temple because they know we have the dharma to combat them. Tại vì họ biết rằng chùa chúng ta đó có cái pháp để trị tụi nó. I know how to do it, but you are not willing to let me help you. Nếu quý vị mấy người bệnh đó không cho phép thầy giúp đỡ cái việc, you run away before I can help you. Cái vị bỏ chạy. I cannot impose my will on you. Thầy không ép cái gì. Okay. It takes a lot of blessings to be able to stay. Cái gì phải cần có nhiều phước lắm mới tới được. Bây giờ ở lại cái chùa này, vào đây được. Because you don't have enough, you find excuses to not come back. Cái vị không đủ phước sẽ đủ rất là lý do để mà không trở lại. For example, 3 or 4 years ago, ví dụ 3-4 năm trước, I have some students of mine, có một vài học trò của thầy,
they have mental illness. I'm not going to tell you what kind. Thầy mấy học trò của thầy bệnh tâm bệnh, severe mental illness, bệnh nặng lắm. Okay, and they left the temple, bỏ chùa. Okay, and they wander from temple to temple, đi tới chùa này chùa khác. And you know, no temple could tell them you have these mental illness. I never had a chance to tell them. Thầy không có cơ hội nói cho họ biết. Okay, before I had a chance, they pull the strings. The ghosts and the demons pull the strings so that they become upset and they leave the temple and they say, I'm not coming back. That's how they control you. Những con quỷ thần nó giật dây quý vị để quý vị chán cái chùa và quý vị bỏ, để vì nó kiềm chế quý vị được. They control you, they know all your buttons. Tụi nó biết tất cả, nó biết giật dây quý vị một cách tài tình vậy sao. At least I can tell you at least 4 people left because of that. 4 người, ít nhất 4 người đó, bị tụi nó giật dây mà bỏ đi. I didn't say anything. Đừng nói gì hết. None of my business, không phải chuyện của thầy. So it's not uncommon that you come to the temple and then you all of a sudden, especially you who are mentally ill, thành ra chuyện rất thông thường, những người bệnh tâm bệnh đó, all of a sudden they change and say, no, I don't like the temple anymore because of this, because of that. Bởi vì cái việc khác phải khởi cái tâm đó là cái chùa tôi chán, cái chùa bụng nhiêu lúc trước chưa tới chùa thì thích, vào chùa bây giờ thấy nó không bỏ đi, nó giật dây cái gì. They pull your string, you don't even know, because the dharma as I practice can control them. Tại cái pháp chúng ta tu đó, kềm chế tụi nó được, là tụi nó phải chạy trước khi mình kềm chế tụi nó. So they have to pull your strings so that you run away before you have a chance to control them. Dễ sợ không? Yes. Yes. What do you mean? Same with the Dharma protectors. Yes. Yes. Right. It depends on different circumstances. So it's a lot more involved than you think. It's just that. It's just that it cannot be easily explained to you. Because if there's one thing that you don't know, that I know a lot more than I'm telling you, because I cannot tell you everything. Vì sự thật thầy biết nhiều cái thầy nói không được. Because if you know what I know, then I can't help you anymore. Tại nếu mà thầy nói hết tất cả, thầy không thể giúp cái gì được. I need to grab them by the throat before they know. Thầy muốn giúp cái gì, thầy phải bóp cổ nó trước khi trước khi nó chạy. I have to grab them by the throat. If not, they will run away. There's nothing I can do. Thầy phải gạt nó. Because they pull your strings. I don't pull your strings. That's the difference. Tụi nó giật dây quý vị, thầy không giật dây quý vị. I have to wait for the opportunity to corner them. Phải đợi cho lúc mà dí vào nó gấp rồi mới chụp nó được. Okay? It's two different approaches. They fool you. They pull your strings. Hai cái đường lối đó khác nhau. Từ quỷ thần ma quỷ nó lừa gạt quý vị, lừa dối quý vị. Okay? They creating offenses. Nó đang tạo nghiệp. We don't do that. We wait for the opportunity. Bên chánh pháp là đợi cái cơ hội để mà dí nó mà giúp quý vị. There's a lot, you know. Are you surprised? There's a lot more going on you think. Nó có nhiều chuyện xảy ra quý vị tưởng đâu, quý vị tưởng tượng nữa đâu.
Questions? Ai thắc mắc gì không? When we do things night more than 3 times, or when we listen to Venerable Shenma, especially about Shivananda, something happened maybe right after. It's just keep happening. What should I do? Nothing. Absolutely nothing. Don't do anything. That's all you have to do. You continue. This is disrupting you. That's all you do. You learn to not to ignore them. That's all you do. Just like you practicing, and the neighbor turns on music over here, and the other one over here turns on mariachi here, and classical music here, and Vietnam music back here, and then Iranian music behind you. What are you gonna do? Nothing. Concentrate in your work. That's all you do. You bear it, and eventually they stop. That's chant. We don't do anything. You endure it. Okay? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. So that's a long answer to her point. Maybe the baby, I don't know, maybe is it doesn't have enough blessings to stay here. Maybe that they created offenses against the Dharma, therefore they cannot come to the temple. There's lots of reasons. Because you create offenses against the Dharma, you are not able to benefit from it. Anh phải nói cái chuyện mà con nít nó tới cho chùa, nó khóc ròng để nó tới tí xíu nó khóc ròng, nó bỏ nó cha mẹ về nhà rồi vất vả, là phải tới chùa con tôi mới có như vậy. Thì thầy không biết tại sao, có rất nhiều lý do, nhiều khi bị ma quỷ nó ám, hoặc là nhiều khi trong quá khứ đã tạo cái nghiệp với cái pháp, với chánh pháp, thành không được vào chùa nữa, không được ở chùa nữa, không được tới chánh pháp nữa. Tới cái là có nhiều người nó kéo đi là không được tới. Thành ra bên Phật pháp mình thì nhất là tạo nghiệp như vậy. This is why Mahayana we are very, very careful to avoid creating offenses. Okay, because it will. You don't know how to deal with the offenses. It will come back and bite you. Những cái nghiệp mà quý vị tạo ra nó sẽ hại cái gì không biết chạy nổi đâu. You don't know how to run. You don't know how to deal with your offenses. Okay. Any other question? Does it help? Okay. And that's why these people we talked about it last night, những cái người như vậy đó, they have no chance. Những người như vậy không có đủ they don't have enough blessings. Therefore they have no chance. Họ không đủ cái phước, họ không cách nào mà tới được cái pháp. That's how sad it is. If you don't draw near the Dharma, how are you gonna get out of this reincarnation wheel? Nếu quý vị mà không tới được gặp pháp á, cái pháp là pháp duy nhất trên thế gian này mới có thể giúp quý vị đắc giải thoát. By the way, Mahayana, the Buddha Dharma is the only means for you to get out of this reincarnation wheel. Believe it or not. How many people know that? Ai biết, bao nhiêu người biết cái chuyện này? Mahayana only exists in this world. Lý do mà chánh pháp nó có ở đây is only for one purpose, có một mục tiêu duy nhất thôi, is to help you get out of reincarnation wheel, giúp quý vị thoát cái vòng luân hồi. There's no other reason. The Dharma purpose of the Dharma is to help you get out and then realize your highest potential, meaning become a Buddha. Cái pháp
Phật pháp này không ngoài cái mục tiêu là giúp quý vị thoát cái vòng luân hồi, thoát cái khổ này và đắc niết bàn. Không có một mục tiêu nào khác hết đó. Everything, tất cả quý vị học, everything we do is geared towards that. Tất cả mọi chuyện chúng ta làm đều như vậy hết. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. So what do you do for that baby, for those people? They are helpless. Họ không có tự chủ được, họ không có tự giúp đỡ được. So they need help from others. Họ cần người khác giúp. Okay? We talked about last night. Tối hôm qua chúng ta nói đó. When you see these people, they cannot help themselves. Họ không thể nào có tự chủ. Họ bị giật dây. They always manipulate and they don't even know. There's nothing they can do. That's all they know. Họ biết chừng đó thôi. So what we do is our part, our practice is to give our blessings to them. Chúng ta, cái việc tu hành chúng ta là tạo cái phước để giúp những cái người như vậy. Okay? So that's why we do have something called transference. Chúng ta có pháp hồi hướng. We just did a refuge and the precept transmission tonight. After that, after an hour's of work, we transferred all the merit and virtue to everyone, hoping they escape suffering and attain bliss. Như chúng ta mới tổ chức cái quy y với thọ ngũ giới, thì sau 1 tiếng đồng hồ làm việc đó thì chúng tôi hồi hướng để mà cái công đức đó để giúp tất cả mọi người thoát khổ và đắc lạc. That's what we do. Okay. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? As that opening, I don't know what Master Xian Chu has prepared for you. Thầy không biết thầy Hiền Trì tối nay sửa soạn gì quý vị. But I want to continue a little bit. Thầy muốn tiếp tục một tí được không này? He's happy. He's stressed out. Never had to lecture every single night. Chứ bây giờ phải cần giảng 7 đêm liên tiếp như vậy. Bây giờ thầy thêm giúp ông tí, so that he doesn't have to worry too much about lecture. Okay, maybe he can save it for 2 nights, little over until tomorrow as well. The world, okay, the universe, okay. We speak Dharma in order to help broaden your mind. Chúng tôi nói pháp để khai mở cái tâm của quý vị. Your mind is very limited. Cái tâm quý vị, óc quý vị nó rất là thiển cận. Okay, it's like you have your blinders on. Cái bị giống như có cái con ngựa vậy đó. Nó có đồ che mắt, nó chỉ thấy được những this is all you see. You know why? Biết tại sao? You know why that's the case? You convince yourself you're so satisfied with what you know and what you have. Quý vị từ thuyết phục lấy là mình rất thỏa mãn cái mình có và cái mình biết. Yes or no? You're very satisfied with what you know and what you're striving for. Okay? Your knowledge is the basis of your life. It's the confines of your life is defined by the realm of what you know, your knowledge. Cái cuộc đời quý vị nó được chỉ trong cái phạm vi mà quý vị biết thôi. Am I correct? Yes? Yes. You, for example, you know how to make money. Quý vị biết làm tiền. At least some of us. Okay? You know how to work. Quý vị biết làm việc. Right? You know how to have fun. Quý vị muốn được biết vui. You know how to eat good food. What kind of food you like? Quý vị biết ăn thức ăn gì ngon. Sushi. There you go. Among them for food. Yes, of course. Okay.
You know what kind of car you would like to buy. You had money, more money. Quý vị muốn biết cái xe gì quý vị sẽ mua nếu như có nhiều tiền hơn, right? For some of us it's a Porsche. Nhiều người nói cái này xe tôi là xe Porsche, okay? I go Ferrari, by the red Ferrari. Okay? So our life is confined with the scope of our knowledge. Cái cuộc sống chúng ta nó bị hạn chế bởi cái hiểu biết của quý vị. Okay? So the Dharma, we speak the Dharma to help you expand that realm. Thì chúng tôi nói pháp để giúp nới rộng cái óc của quý vị. For example, ví dụ, when you go to school and university, quý vị đi học, okay, you learn how to think, how to analyze. Quý vị học cách để mà phán xét, để mà suy tính. And you're proud of that, aren't you? Society rewards you well with that. Thì cái xã hội này đó, nó thưởng quý vị với cái óc quý vị suy nghĩ được, tính toán được, okay? And you become dependent on your thinking mind. Và quý vị phải bị lệ thuộc vào cái óc suy nghĩ của quý vị. And that's where you can find your own existence right there. Like những cái óc suy nghĩ đó nó khiến cái cuộc đời quý vị nó bị thu hẹp lại. It's right there. Any questions? Ai có thắc mắc gì không? Including the Hinayana people. Ngay cái người nguyên thủy cũng vậy. The Hinayana, they say they understand Buddhism. Họ bên nguyên thủy họ nói là họ biết or Tibetan, hoặc là bên Tây Tạng họ nói là họ biết Phật pháp. Okay. And what they don't realize, they only have a subsection of the teaching. Họ mới học được một phần nữa thôi, họ chưa học hết tất cả. And they think they know. Họ nghĩ họ biết hết tất cả. And that's the nature of your self-imposed limitation. Cái đó là cái đặc tính của cái sự tự hạn chế của mình. You believe you know everything. You're so sure of your knowledge. You're so sure of your analysis, of your thinking mind. Cái vị rất là tự tin với cái hiểu biết của mình. Does it ring a bell? Yes? Only two of us are like that, tonight. Okay? It's clear. And that's not Mahayana. Đó không phải là Đại Thừa. Mahayana, okay, we realize there's so much more to learn. Cái Đại Thừa, tinh thần Đại Thừa được mình học hỏi thêm. And we realize that we do not want to be dependent on the thinking mind. Nhất á, cái vị hiểu Phật pháp, cái vị không tự tin vào cái óc suy nghĩ của mình. Your thinking mind is the one that's limiting you. Cái óc mà suy nghĩ cái vị đó là cái óc nó đang khiến cái vị tự hạn chế này. You say, this is not beneficial to me, therefore I won't do it. Ví dụ, quý vị nghĩ rằng cái này không có lời chứ quý vị không chịu làm. Yes or no? Only one. There's two of us tonight like that. Three of us, four of us. Okay, the rest of you are bodhisattvas. Những người còn lại đều Bồ Tát hết. Why? It's anti-bodhisattva mindset. Bodhisattvas, they know it's not beneficial for them, they still do it. Khi Bồ Tát nó khác cái phàm phu chỗ đó, cái họ Bồ Tát mà thấy lợi, thấy lỗ lã vẫn làm như thường, không có sợ thiệt thòi. They're not afraid of taking losses. Who's like that? Ai không sợ bị thiệt thòi? Raise your hands. See, the two of us, the rest of you are common mortals. Có hai người này xứng đáng, còn quý vị còn lại là toàn là Basiloco hết. Okay, bicycle people, okay. Mortals. Okay, because if you're afraid of losses, okay,
then you're limiting your world to only gains. Cái gì mà sợ thiệt thòi, cái vị chỉ muốn cuộc đời mình chỉ lời không là nó rất là hẹp. Life is not like that. Cuộc đời không phải như vậy. Life is sometimes you gain, sometimes you lose. Nhiều khi mình lời, nhiều khi mình hại. Why you have to say I must gain? Tại sao quý vị nói là tôi phải lời tôi mới được? It's not possible. See the nature of your thinking mind? Thấy cái óc quý vị nó hạn chế dễ sợ không? It's not possible to gain all the time. Không cách nào mình lợi hoài được hết đó. Okay? And that's why you're constraining your world. Thành quý vị tự hạn chế cuộc đời của cái thế giới của mình. You don't realize, you know, the world you live in, this whole world is a lot more than that. You know, nó có nhiều. Because what is a gain today may be a loss tomorrow. Ngày nay mình nghĩ mình lợi. Trong tương lai tuần sau có thể mình mới thức tỉnh nói cái này là lỗ. Have you thought about that? What you're gaining today might be a big loss tomorrow. For example, ví dụ you take some shares from the temple without knowing it. Quý vị lấy mấy cái xá lợi của chùa mà không biết. There's some shares, you know, somewhere here you open that and you take some shares with you. Wow, freebies. Lấy được cái xá lợi mừng đó mà. And guess what? You pay dearly because of that theft. Quý vị sẽ trả giá rất là đắt để mượn cắp. So what's the gain from stealing is actually a big loss to you down the road. Cái lời cái vị mượn cắp đó, nó lừa gạt người ta đó, sau này trả cái giá rất là cao. You see that? And what about you gain from legitimate means? Còn quý vị chẳng như quý vị lời một cách chính đáng. Okay, for example, Mr. Buffett. Okay, hàng như ông Buffett, he invests in companies like Coca-Cola or other company. Ông đầu tư vào những cái hãng làm tiền. You know, Coca-Cola makes money by selling chemicals that are not good for us. Hãng Coca-Cola nó làm tiền bằng cách bán những cái đồ hóa học mà không tốt cho chúng ta. I just drank some today. Ginger ale. Everyone does it, okay? Ai cũng uống mấy cái đồ đó, and we all know it's not good for us. Yes or no? Ai cũng biết là mấy cái thuốc đó, mấy nước nó không có hại, không có tốt cho chúng ta. Do you know that? Most of us know that, right? And we still drink it, right? Mình biết là không tốt, mình vẫn uống như thường. Okay? So these guys, they're making money in the investment right now, and they're creating offenses. They're harming others. Cái lợi bây giờ họ cái lần tiền họ bây giờ đó, in the future they will have to pay with their body. Trong tương lai họ phải trả với cái giá cái thân của họ in illness, sẽ bị bệnh rất là nặng. If you make a livelihood by hurting others, by inflicting pain and harming others, you will pay dearly. Vì làm cái công việc mà có hại cho người ta, sau này làm tiền thì sau này quý vị sẽ trả cái giá rất là đắt. Be careful about that. You see, that's gain and losses for you. Quý vị thấy lợi với hại dễ sợ không? Okay, so be careful about what's beneficial, not beneficial. What's beneficial is when you do good. Cái lợi là khi nào quý vị làm chuyện tốt mới gọi là lợi. The true benefit is when it's really good for others. Okay, that's what is considered beneficial. If it's only to the detriment of others and to your benefit, then it's not really good for you. It's creating offenses that you have to pay later. Yes. Well, if you look at most businesses, That's talk about 95% plus, not 80%, not 9%, 95%. Including temples, by the way, because we are in the business of trying to get money out of you, so that we can build more temples. It's so sad.
You know, why would a guy like me getting older and build a temple by the time, you know, in 10 years I finish the temple and then I can't even walk, I can't even think, and then my students will be fighting each other to get control of the temple. They put me in prison, they confine me to my room, do not let me anyone see me, okay, so that I have to sign away a contract to give them, make them the official successors, turn over assets to them. You know how often it happens to monks? Very, very often. Yes. Why would I do that? Stupid. Okay. So we wring money out of you and then to build temple, and then I get in trouble because I you know, I shortchange you. Okay? See? Anyway, so câu hỏi là người ta nói bây giờ ai thường người ta làm mà để có hại cho mọi người, ta nói chuyện thường. It's called common retribution. Cái đó là cái còng báo. Our interests are intertwined so that, you know, we getting retribution from this person, that person, and so on. Thành mình bị cái hậu quả của cái chuyện, cái nghiệp trước của mình tạo ra. There's nothing you can do. You have to pay it. You have to pay it. Right? Yes? Okay. So cultivation is to learn how to deal with those issues. So mình tu thì mình biết cách để mà đối phó những cái chuyện đó. Okay. Very happy girl. Look at that. Hey, so happy. Snoring away. So, but you need, you know, that's part of the practice. Cuộc sống nó như vậy. Okay, you learn to manage the offenses you create. Mình khôn ngoan, mình chọn những cái tránh tạo cái nghiệp. Because what it comes around, cái trước sau nó cũng phải trở lại mình. Okay. All right. So the world is a lot more involved than you think. I hope that my hope is that you don't limit yourself. Thì hy vọng cái gì càng hiểu thì càng nới rộng cái tâm tư ra, đừng có tự hạn chế. Don't limit yourself so much. In particular, don't think so much. Don't calculate so much. Bớt tính toán một tí đi. Okay. All right. Calculate when you must at work. Cái gì tính toán là làm việc. Yes. But when you are not working, relax. Don't think. Don't analyze too much. Mà khi vì ra khỏi làm việc, for example, you're driving, don't think about work. Lái xe đừng nghĩ chuyện. Okay. It's for driving time. It's relaxing. Yes. It helps. Who thinks about work when you drive? Ai đã vừa lái xe vừa suy nghĩ? I think about the temple business too. And people call me and I say, Master, I'm on the freeway. But Master, this can't wait. Thầy lái xe nó gọi rồi, thầy sư phụ, cái gì con cần hỏi sư phụ chuyện này, ta đang lái xe, cái này đợi không được. Okay. So I think about the temple business while I'm driving as well. So we all the same. Okay. Try not to think if you can help it. Thì bớt suy nghĩ cái chuyện công việc. Yes. I know a lot of people dream about work. Dream about work. Yeah, it's kind of hard to control, right? How calculating my dream? Có người nói là trong người ta mơ với chuyện làm việc. Okay. Mà sao bây giờ? Okay. Number one, I highly recommend that before you sleep, you recite the sleep mantra. Thứ nhất, tôi khuyên quý vị đó, trước khi quý vị ngủ đó, quý vị nên tụng cái thần chú ngủ. Anyone knows about the sleep mantra? Có ai biết cái thần chú ngủ không? No? What? You have it there, yeah. You should put it on your phone and you put it up there. When it's time to rest and sleep, I vow the living beings, and so on, so on, so on. Okay? You should do that. Ông hiền trì thầy có nghe không?
Tôi có tụng không? Đâu có tụng đâu phải không? Thì chú trước khi ngủ. I asked Siễn Trữ here, I asked, do you recite the sleep mantra before you sleep? He said, no, I practice mantra all day. What do you think? Cái vị nghĩ sao? Ngủ là lúc nó tấn công người dễ nhất. When you're sleeping, you are most vulnerable. That's when they come harass you. Nó tới, nó quấy nhiều cái việc, náo loạn cái việc. So you all should be reciting a sleep mantra. Trước khi ngủ, cái việc nên tụng cái ngủ, thần chú ngủ. Because I know he's fighting when he's sleeping. Biết cái ông này chưa muốn đánh lộn khi mà ngủ này. I hear. Buổi tối nghe ổng, I hear him fighting. And then I hear him so much, take it easy. Ôi. He was being beaten, so he was screaming. He said, oh my God. Lo tụng thần chú đừng có ý. Lúc tỉnh tụng thần chú thì không sao hết. Lúc ngủ nó đánh nó hung. When you cultivate, the attacks is more intense when you sleep. Yes. That's the best chance they have to attack you. Why would you attack your enemy when they're at their strength? Attack them when they're sleeping, right? Cái thù mình đánh nó lúc nó mình ngủ, lúc mình tới nó thấy mình mạnh nhất là tại sao vậy? Lúc mình ngủ là mình yếu nhất, đánh dễ nhất. Trong di thức đó, khi mình ngủ đó, cái ý mình nó đi, chỉ còn cái thức thứ 7 anh yếu, nó quánh không lại cho nó. Như cái chuyện Tâm Tạng mà cái con ngựa đó thầy, nó đi kêu ông Từ Thiên về để kêu cái ý về cho tỉnh vậy. So that's why the Buddha knows. He said you should recite the sleep mantra. Vì Đức Phật mới nói là cái vị nên tụng cái thần chú ngủ. Yes. Why are they stronger if they can go to 3 o'clock? Stronger to 3 o'clock? I don't know. Is it common? No, each person is different. Mỗi người nó mỗi khác. Anyone else? Okay, so you should be reciting a sleep mantra. You want a peaceful sleep. Ngủ muốn yên giấc phải tụng cái thần chú. Đừng có ý, don't be so sure of yourself. Okay, in particular when you're sleeping, sometimes, did you ever happen to any of you that like you paralyzed as if someone sits on you? Thầy hỏi cái vị có vị bây giờ xảy ra cái vị chưa? Ngủ mà giống như bị tê cứng đơ, giống như có người ngủ đè này. You can't breathe, thở không được. Huh? No? You're with your friend? Yeah. Okay. It's very commonplace. She said it happened twice. Only twice? Yeah. Oh, it'll happen again, trust me. It's a ghost. It's called Kumbandana ghost, who comes in your sleep and sits on you. And some cases, they sit until you are suffocated and you die. Some people die. It's rare, but it happens. Yeah. And the reason why they come, I know, but it's okay. It's beyond the scope of this lecture. Okay. So sleep, you are very vulnerable. Ngủ quý vị rất là yếu. Okay. Usually my enemies attack me when I sleep. Những cái đứa mà kẻ thù thầy nó đánh thầy khi thầy ngủ. Okay. All right. All right. So you want to learn the sleep mantra? Talk to the leftmost people. They know it even though they don't use it. Là cái vị muốn học cái thần chú ngủ này, cái vị đừng hỏi mấy người xuất gia, họ biết, vì mặc dù họ không có xài. We just collect information, call it knowledge. We don't want to limit ourselves. Chúng tôi chỉ muốn học thôi, chứ muốn xài. Tại vì xài nó sâu hẳn lắm. We are above using all these things.
Yes. All right. So does it answer your question? Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. So the universe has countless worlds. Cái vũ trụ này nó có vô tận vô biên thế giới. A world is a galaxy, một cái thế giới là cái khoa học gia gọi là hành tinh đó. Dãy ngân hà đó, cái dãy ngân hà đó. Okay. So you have these không phải hành tinh mà dãy ngân hà. And you have each world has many planets. Nó nhiều như rất là nhiều cái hành tinh đó. And there are countless worlds. Nó có vô tận vô biên cái thế giới như vậy. Mankind can send probes until the end of time. They cannot get to the end of the universe. Cái nhân loại này mà gửi những cái phi thuyền đi mà khắp cái vũ trụ này không bao giờ đi hết nổi. It's impossible. It's not possible to know the end of the universe. Không cách nào mà tới tận cái vũ trụ được hết. Believe it or not. Tin hay không tin? Anyone believe? Anh tin như vậy không? Yeah. Okay, it's infinite. Nó vô tận vô biên. Nó dễ sợ như vậy. It's mind-boggling. Nó quý vị không thể tưởng tượng được. That's why in Buddhism we have a term called inconceivable. Bởi Phật giáo mới có danh từ gọi là bất khả tư nghị, bất khả tư nghị. Okay, that's the term that's used in Buddhism. It means that there's no way for you to consciously grasp it, embrace it, put your arms around it. It's not possible. Không cách nào mà tính được. Okay. Furthermore, see, you may not believe it. Nói cho vị chưa chắc cái vị ta nghe một cái vị tin đều phải nghe để mà nới rộng tâm tư. I want you to listen to it because you may not be able to accept it tonight, but let it sit in and từ từ cho nó thấm. I have a hard time too when I first heard about these concepts. Cá nhân thầy thì không có tin được luôn, because I'm just like you. I stick to my education, stick to what I know, stick to what I can conceive of. But invisible ghost, come on, you're pulling my leg. Okay. But in this infinite, in the universe, an infinite number of worlds, trong cái vũ trụ này nó vô tận vô biên cái khoải thế giới. But they all are only of two kinds, either impure or pure. Đều có những cái thế giới này có hai loài thôi, hoặc là tịnh hoặc là bất tịnh. Our world is called impure. Cõi chúng ta là cõi bất tịnh. It's called impure because it is full, living beings living there is full of three poison. Bất tịnh tại vì chúng sanh ở đây nó bị tam độc, đầy tam độc hết. We full of greed, anger and stupidity. Chúng ta bị ba cái nhiễm trùng là tham, sân và si. Because it's everyone has these three poison. Những cái người chúng sanh ta bị cái tam độc này. That's why the world is impure. Cái thế giới nó mới bất tịnh. Because we are impelled by these three poison and we creating karma. Vì chúng ta bị cái tam độc này, chúng ta tạo nghiệp day and night, ngày đêm tạo nghiệp. Càng thế giới ta càng ngày nó càng bất tịnh. That's why the world becomes worse and worse. The world becomes more defiled, more impure, because we make it worse. Tại chúng ta càng ngày làm càng tồi tệ thêm. Okay, that's the nature of the impure world. Cái thế giới nó bất tịnh, nó như cõi bất tịnh nó như vậy nữa. Okay, we create offenses and we suffer, and we create more offenses because we are upset, because we suffer. Chúng ta tạo nghiệp, rồi vì cái tạo nghiệp nó thành chúng ta khổ vì cái quả báo mình ta tới chúng ta nổi giận, nó tại sao mà không bất công như vậy. When the retribution comes to us, we get upset and why I so unfair to me.
Okay, and you create more offense. Mình tạo thêm nghiệp nữa. So the problem gets worse. Instead of solving a problem, thay vì mình giải quyết vấn đề, we create more problems for ourselves. Chúng ta không biết, because of ignorance, we create more problems. Vì cái vô minh chúng ta tạo thêm cái nghiệp để chúng ta. Okay? That's why impure world eventually will be destroyed, because we destroyed ourselves. Thế giới bất tịnh là mình đang phá tan đó. The impure world, they deteriorate very, very fast compared to the pure world. Cái cõi bất tịnh đó, nó bị tiêu diệt, hủy hoại, nó lè hơn là cõi tịnh độ. Okay. What about the pure world? Cái cõi tịnh là sao? Tịnh độ thì sao? The pure world, the world where it's free from greed, anger, stupidity. Cái cõi đó đó, không có tham, không có sân, không có si. Okay? So the nature of the people, the living beings who live in the impure world, những cái chúng sanh mà sống trong cõi bất tịnh, they ceaselessly revolve in the reincarnation wheel. Những cái người mà cõi chúng sanh mà sống trong cõi bất tịnh này là họ cứ luân hồi liên tục, không có ngừng. You have been revolving the wheel all this time. Quý vị đó, okay, have been revolving the wheel all for so long. Biết bao nhiêu kiếp. And chances are that at the end of this life you will continue to revolve the wheel. Okay. Thường thường sau này, sau khi quý vị chết, quý vị sẽ tiếp tục luân hồi. Because you're good at that. Tại vì quý vị rất giỏi. Yes or no? Yeah. Aren't we proud of ourselves? We know what we're doing, right? Phải không? Mình biết, phải không? Mình giỏi, đúng không? Làm bậy không là tính. Because that's, you're so sure of yourself right there is the condition for you to evolve in the wheel. Cái gì mà tự tin như vậy là sẽ rất dễ đọa trong vòng luân hồi. Who's confident of himself or herself? Ai có tự tin? I'm the only one, see? That's the hook for you to evolve in the wheel. Đó là cái dây để mà nó cột cái vị lại trong cái vòng luân hồi. Okay? Yeah. So that's the difference between the world, the impure world and the pure world. Đó sự khác biệt giữa cái cõi bất tịnh với cõi có tịnh, tịnh độ với cõi bất tịnh độ. Bất tịnh độ là chúng sanh sẽ luân hồi liên tục. In the impure world, you evolve there, you die and you come back and you as a living being. Luân hồi gì? Cái gì làm chúng sanh hoài liên tục. Sometimes you're human, okay, and sometimes you born to be a god or goddess. Những cái gì được kiếp sau được sinh lên cõi trời, okay, and to be near the Christian God, tới được gần thượng đế, and so on. And then you fall to animal realm, cái gì tuột xuống làm thú vật, okay. So you continue to evolve like this ceaselessly, cái gì tiếp tục có luân hồi như vậy hoài. Okay, to no end, nó vô tận. And only by through the knowledge that you learn from Buddhism are you able to break that vicious cycle. Vì vì học Phật pháp mới có thể phá được cái vòng luân hồi đó thôi. Okay, and I submit to you, the khuyên quý vị chừng nào. I know I normally teach, especially to Westerners, Chan meditation. Hãy biết cái dạy người Tây phương như quý vị, người cõi Tây phương này, người Tây phương, xứ cõi Tây phương này là cái thiền thôi. Because I know it's hard for Westerners, phải biết người Tây phương đã không chấp nhận chuyện này.
ăn tin chừng này. You know, they want to know about how to make more money, how to defeat the illness. Họ muốn học cách để mà làm tiền nhiều hơn, để mà trị bệnh của họ thôi. Get what they want, đạt đến gì họ muốn. They don't realize all those goals are what bind them to this reincarnation wheel. Thì những cái mục tiêu đó, những cái ước vọng đó là đang cột họ lại trong vòng luân hồi. Okay? So I submit to you, like here, if you really care for someone, nếu quý vị thực sự muốn thương yêu người khác, I would submit to you that you truly love someone, then you want the good things to happen to that person. Mình thương người ta thì mình muốn chuyện tốt xảy ra cho người ta. Yeah? Does it make sense? That's how we all feel, right? And the best thing could happen to the one you love is to get out of reincarnation. Mà cái mà tốt nhất có thể xảy ra cái người mình thương yêu á, là muốn thoát cái vòng luân hồi. Because this world is nothing to be attached to. Cái cõi này nó không có gì mà cần đam mê. Not the red Ferrari. Ngay xe Ferrari, I will gladly give it away so that I can get out. Thầy sẵn sàng cúng cái xe đó để mà thầy thoát được. That's how I feel about it. Okay? I know that most of you do not think like that. Quý vị tôi biết đại đa số quý vị không nghĩ như vậy đâu. Right? Because as long you are in this reincarnation wheel, you will keep on coming back to these types of impure worlds. Quý vị trong cái vòng luân hồi, quý vị tiếp tục trở về lại cái cõi bất tịnh này, and you endure suffering. Quý vị để khổ tiếp. That's all you do. So, for example, ví dụ, you say, I love you, therefore I want to be husband and wife to you again. Thành ra có người nói là tôi yêu, anh yêu em, anh muốn làm vợ chồng đời đời kiếp kiếp. I want to be husband and wife forever. Does it sound familiar? Yes. Okay. That is, I don't call it true love. We don't call it true love in Buddhism. Phật giáo mình qua như vậy. True love is that you take care of them this lifetime. Cô yêu thương nhau là lo cuộc đời này. She's there. You don't take care of her. Who's gonna do it for you? Đỡ đẻ nó ra rồi, không thương nó, ai thương nó bây giờ? Right? You give birth to your child. You don't take care of her. Who will? You don't take care of your grandchildren. Who will? Không lo cho cái đứa cháu, ai lo nó bây giờ? The parents? Cha mẹ nó hả? Oh no. The parents are too busy making money. Cha mẹ nó lo làm tiền thôi. Okay? See that? So you need, if you want Buddhism, you want to learn Buddhism, the one ultimate goal you want to learn Buddhism is to find a way to get out. Cái Phật giáo mới học để tìm cách mà thoát cái vòng luân hồi. Okay? And that's why Shakyamuni Buddha, Đức Phật mới dạy, he taught about two major ways. Thứ nhất là có dạy hai phương pháp, self-help or others help. Tự lực hoặc là tha lực. Meaning that self-help is that you train yourself so that you're able to snap the bonds yourself. Tự lực có nghĩa là quý vị tự phá những cái dây nhờ quý vị nó chằng quý vị lại. Okay, so it's through chant, through tantra, quý vị tự lực bằng cách quý vị luyện thiền, quý vị niệm Phật or recite the Buddha's name hoặc là niệm tụng thần chú, and you have the samadhi power to break the bonds, break through this cover of darkness that's binding you to this reincarnation wheel. Quý vị tu là có phát triển cái định lực
để mới có thể phá tan cái vàng vô minh mà nó đang cột mình lại. So when you break through this fog, you see what's binding you. Quý vị phá cái vòng vô minh, quý vị thấy được cái dây nào nó đang cột quý vị lại. So you say, you cut, you chop it out. That's what self-help is about. Tự lực quý vị cắt cái dây, từng dây, you chop one after another. That's self-help. Is that clear? Tự lực là như vậy đó. Quý vị phải nhận ra được. I repeat, you must be able to recognize what's binding you. Quý vị phải thấy được cái gì nó đang cột mình lại. Maybe right there in front of your eyes. Thì khi nó ngay trước mặt mình đó. Yes? Okay, mình phải thấy nó. You have to be able to see it. And we say, you cannot bind me. Mình phải chặt nó. Is that clear? Okay. Or others help, hoặc là tha lực. Tha lực is that you hope for you shoot for rebirth to Pure Land. Cái tha lực là quý vị rất giản dị trong cái pháp này, là một cái pháp chính đó, là cái pháp vãng sanh. Mình trốn qua cái quả tịnh độ. You escape to a pure land. Quý vị sinh vào cái quả tịnh độ. And in a pure land, there's no more reincarnation. Trong tịnh độ không còn luân hồi nữa. The Hinayana don't have this. Cái pháp môn bên Nguyên Thủy không nói rõ chuyện này. Okay. Reincarnation is only because you are in impure land. Cái luân hồi chỉ có trong cái cõi bất tịnh thôi. When you go to pure world, you free from reincarnation. Quý vị vào cái quả tịnh độ, quý vị sẽ thoát, không còn luân hồi nữa. Is it clear? And that's what Shakyamuni Buddha says. Đức Phật mới nói, in our era, cái thời buổi này, cái thời đại này, okay. When people fall asleep and get tired and fall asleep very easily, người ta bị căng thẳng tinh thần, mệt mỏi, ta ngủ trong một cách dễ dàng. And they drop everything, they don't care about translation, họ không cần phiên dịch, họ không cần gì hết nữa. Okay, they are happy and they don't even bother reciting a seed mantra, họ không cần tụng cái thần chú ngủ luôn nữa. They just sleep and they're very happy. Okay. So you go to a pure world, quý vị chạy thoát qua cái cõi tịnh độ thì quý vị sẽ không còn luân hồi nữa. You will not come back to the reincarnation wheel anymore. And that's what the Pure Land Dharma is about. Đó là cái mục tiêu của cái pháp tịnh độ. Okay? So the Buddha says, in this Dharma ending age, some of this a very bad time in the world right now, và những cái cõi khó khăn này, the Buddha says, the easy way for you to get out of this mess, okay, is help by shooting for rebirth to the Pure Land. Là cách mà tốt nhất trong thời đại này, mạt pháp này, quý vị tìm cách thoát cái vòng luân hồi bằng cách là tìm vãng sanh. Nó là dễ nhất, tương đối dễ hơn những phương pháp khác. Okay, because when you practice chant, chances are that you will not be able to succeed or accomplish it. Thành ra thường chẳng hạn như cái vị thiền á, cái vị khó mà thành tựu. Okay. Because your lifetime is limited. Tại cuộc sống chúng ta nó rất là ngắn. We only have maximum 100 years. Mọi người sống 100 năm là nhiều. And 100 years is very difficult to attain nirvana. Trong 100 năm á, nó không đủ thì giờ để mà quý vị thoát cái vòng luân hồi được, đắc giác ngộ. Okay. You go to a Pure Land, qua bên quả tịnh độ đó, the lifespan is so much infinitely longer. Cuộc sống ở đó nó dài hơn nhiều, nó dài không thể tưởng, dài đẳng đẳng. And that's why you have time to help yourself. Qua quả tịnh độ thì quý vị có cái cơ hội để mà
để mà tu để đắc giải thoát. Mình có nhiều thời giờ nhưng mà lot more time. Who can translate for Susan? Okay, so we're coming to the end of our lecture. Tới hết thì giờ, so you can go back to your sleep. Any question? Ai thắc mắc gì không? And that's why you should be grateful to the Buddha to tell you about this easier way to get out of the reincarnation wheel. Okay, and quý vị phải biết ơn Đức Phật rất là từ bi để cho dạy chúng ta, truyền chúng ta cái pháp này để giúp quý vị thoát cái vòng luân hồi. Okay, in particular, this kind of dharma you can help your loved one because they're not willing to cultivate or they're too old to cultivate. Cái pháp này, cái pháp giúp quý vị, giúp những người thân yêu của mình, tại vì họ hoặc là già quá không đủ sức mà tu nữa, hoặc là họ không đủ cái, họ không biết tu, họ không chịu tu, they're not willing to cultivate, they're too busy making money, họ lo làm tiền thôi. Yes. And you know, I close by telling you, a couple of weeks ago, 2 tuần trước, I ran into a lady, young lady, gặp một cái cô đó, like 4 or 5 years ago. She came to the temple, tới chùa cách đây 4-5 năm trước, and she spoke Dharma 5-6 năm trước, and she spoke Dharma for us. Nghe nói pháp hay lắm. And then she came again last week, tới thăm chùa lại. Haven't seen for years, không gặp cái cô này mấy năm rồi. And I said, what can we do for you? Nói là chúng tôi có thể giúp được cô gì? She says, well, my body is sick. Nói là cái cơ thể tôi đó nó bệnh. I have diabetes, bệnh tiểu đường. Doctor says my liver is all shot. Cái gan nó bị hư rồi. Okay. I have arthritis, bị phong thấp. I have asthma, bị suyễn. And on and on and on. Bệnh mật. Hả? Mật, bị mật, sạn mật. We have sạn mật tiếng Anh là gì ha? Gallstones. Gallstone and the vein in the liver. In the kidney? Hả? The vein stuff in the liver, cái mật á. Mật đó hả? Dạ, có sạn ở trong stone đó. Stone in the bile, hay nó kêu bile, cái mật cái bằng bile. Mật, bile. Oh, pancreas has stone inside. Has stones in the pancreas. Okay. And she says, you know, I'm 85 years old. 80 mấy tuổi rồi. Few years ago, 5-6 years ago, I was very, very sure of myself. 5-6 năm trước rất là tự tin. Okay. I depended on my thinking, rất là giỏi, cách người rất là giỏi. And so now my body is sick. Bây giờ cơ thể nó bệnh. And she says, help me get out of here. Tôi nói là yêu cầu chùa giúp thoát cái vòng luẩn quẩn này. He says, help me get to the Pure Land. Yêu cầu một chuyện thôi, là giúp thoát cái vòng luân hồi qua Tây Phương Cực Lạc. Okay, and you know, it's a lot more common than you think. Chuyện xảy ra thông thường nhiều lắm. I see so many people like that, and they don't really know where to turn.
Quý vị biết không, họ không, những người như vậy họ không biết tới đâu mà giúp thế. Okay. Today I met another lady, ngày nay gặp người khác. Và we having our Phổ Chi, ngày hôm nay là có cái Phật thất. Okay, our second day, ngày thứ nhì. And someone came in and said, my father-in-law passed away. Nó là ông Nhạc á, mới qua đời. He's in his 80s, 80 mấy tuổi. Has diabetic, bị bệnh tiểu đường. Okay, and he's been out in the hospital for the last 2 months. Vô ra nhà thương 2 tháng trời. Okay, and we didn't even know. He just passed away. Cũng như không biết, ông nằm chết. Okay, and so she says, I want to do something for him. Tôi muốn giúp ông tí. So I said, you don't know how lucky this man here. Quý vị không biết ông này cũng hên chừng nào đó. For those of you, as a general rule of thumb, are you translating or are you just watching? Oh, very good. I don't see your lips move. That's why I'm worried a little bit. Must be telepathy. And I said, you know, if you don't know, you're not a professional. Quý vị trong nghề quý vị không biết. If people who recently passed away, những người mới qua đời đó, if they pass away when they're sick because of illness, chết vì bệnh. For example, this man here this afternoon, his father-in-law has stomach cancer, among other issues. Bị ung thư ruột, ung thư bao tử, thành ăn được, he could not eat. Okay, and you see these people who pass away, like when they're sick, khi mà người qua đời mà khi bệnh như vậy, chances are that very most likely they will fall to the 3 lower realms. Thường những người như vậy họ đều đọa hết. So I looked at this lady and said, do you know where he's going right now? Thầy nói, cô có biết ông này, ông nhà cô đi đâu không? She says, probably not a good place. Ông nói, chắc không chỗ tốt. I said, right. He's going to a hungry ghost realm. Ông đang đọa xuống cõi ngạ quỷ. And he died 6 days ago. Chết cách đây 6 ngày. So he's been suffering for the last 6 days. Đang cực khổ 6 ngày. He is supposed to continue suffering for up to 49 days. Và nếu không giúp thì ông tiếp tục khổ tới 49 ngày luôn. Okay, so this happens. It's so prevalent, it's so commonplace. Okay, chuyện xảy ra rất là thông thường. Okay, you go to the hospital when you're sick, and the doctors prolong your life for months, for years, and pumping your stomach, giving you antibiotics and medicine and so on. Cái bệnh hoạn thì bác sĩ vào nhà thương, bác sĩ đó, kéo dài bằng sống cái việc cho uống thuốc, cho giải phẫu, cut up here, cut up there, and every time the surgery is very painful. Mỗi lần mà cắt cái vị vậy, cơ thể quý vị nó đau dễ sợ, right? And eventually you die. Và quý vị chết. And chances are that all the suffering they accrue, những cái đau đớn nó dồn dập lên. And when you die, you will fall, quý vị sẽ đọa. Okay, so Buddhism, Phật giáo, since I have this occasion here, Buddhism, I will want to stress to you again, Phật giáo mà nó rất là tốt. I stress that when you see these people who die like that, you should encourage the family to look for a temple, Buddhist temple. Mình gặp những cái trường hợp như vậy thì khuyên quý vị nên khuyên nhà, if they believe you, if they don't believe you, you know, shut up, don't say anything. Họ tin quý vị vì mới nói, không tin đừng có nói gì hết. Is it clear? They don't believe you, bite your tongue,
don't say anything because they will get offended. Okay, họ không tin mình đừng nói hết là người ta sẽ giận. Không cần thiết. If they believe you, okay, and they say I'm worried, I want to do something, one last thing for the deceased. Nói là tôi muốn làm cái gì cuối cùng cho người chết, người quá cố. Then you say, go to a temple, ask them to help the deceased, and at least they will not fall to the lower realms. They will not go to the hells, to the animals, or become a ghost. Họ thoát, chùa, phần lớn mấy chùa, the majority of the temple, if they have been trained at the minimum, they perform these Buddhist rites, and they will be able to help the people avoid falling into the lower realms. Tránh bị đọa. That's the first thing that we should do. And better yet, help them get to the Pure Land. Tốt hơn nữa, nếu được thì giúp họ vãng sanh Tây Phương Cực Lạc. Okay? That's what Shakyamuni Buddha wants you to know. Cái đó là Đức Phật Thích Ca Mâu Ni muốn quý vị biết cái chuyện đó. Okay. So I thank you for allowing me to remind you of that. Thầy muốn cảm ơn quý vị cho thầy cơ hội, because not only for you, it's all on the internet. It will be recorded somewhere. Okay, so that others in the future will also be able to hear of these tips. Không phải riêng cái việc ngày hôm nay không, mà cái cơ hội để cho chúng ta thâu lại và trong tương lai để trên mạng người ta nhiều người sẽ nghe cái này. Okay, và maybe one of them says maybe I don't really believe it, but just in case, let me buy insurance for them. Nhiều khi người ta nói ta không tin chuyện này, vì ít nhất nếu ta có khả năng ta nên tìm mua bảo hiểm chứ cho người chết, thì người ta sẽ làm chuyện rất là lớn. That will goes a long way to help yourself. Vì làm được như vậy, trong tương lai có người khác sẽ cứu quý vị. In the future, others will save you. It will snowball and you will get better and better. Vì cái căn bản là như vậy. Okay. Doesn't cost anything, không tốn gì hết. Advise them, that's all. Khuyên người ta thôi. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? We go to Pure Land, khi vào cái quả trình độ. Okay. Life is much longer. Cuộc sống của nó dài dễ sợ. It measured not in years. Cuộc sống đó không có đếm bằng năm. It is counted in terms of 16 million years unit. Cuộc sống bên kia là tính phải năm, mà tính kiếp. Một kiếp là 16 triệu năm. Sống bên kia là vô tận kiếp. Almost uncountable kalpas, your lifespan. That's why in one lifetime you will become a Buddha. You will be able to. Một kiếp quý vị sẽ chặt hết tất cả. Because you live so long. It naturally you will chop everything off. Because the Buddha says, I will teach you how to do it. Đức Phật sẽ dạy quý vị làm. And then at that point say, boy, that you Hoa, you didn't know anything. Đó quý vị, Đức Phật dạy mấy coi là cái ông Vịnh Hoa không biết gì hết, dạy tầm bậy không. We only teach us the strong stuff, inferior stuff. Okay. The Buddha is probably the best teacher you can find. Đức Phật A Di Đà mà dạy cái vị không thể nào người hơn dạy cũng quý bằng gì quý hơn. Okay. So one lifetime you sever all these cords that bind you. Thành trong một kiếp cái vị chặt những cái dây nhờ này để cái vị thành Phật. You become a Buddha yourself. Isn't it wonderful? Tuyệt vời là không? Yeah, tuyệt vời. And when you become a Buddha, I ask you that. Let's close by asking, having you a small quiz. Trước khi mình kết thúc, mình kết thúc bằng cách là cho đặt bài cho quý vị. Okay, you can do the quiz right now. You don't have to go home. Không cần đem về nhà. Okay,
You cannot leave before you finish the quiz. Quý vị không có quyền về nhà trước khi làm xong bài làm ngày hôm nay. Agree? No one agrees. Ungrateful people, ingrates. Okay, the quiz is, when you become a Buddha, I hope you go to the Pure Land. Okay, I hope you and your loved ones go to the Pure Land. Thầy hy vọng là thầy thiệt sự, I really comes from my heart, I hope that you, each and every one of you, thầy hy vọng tất cả mọi người quý vị, ngay cái bà nó ngồi, look how happy she is. Her face is like the entire evening. Cái bà này hay dễ sợ lắm. Ngồi một cách rất là an lạc. See how peaceful and happy she is. Xin chăng. And the other one, see, you know? Huh? I really hope that you all make it to the Pure Land. Hy vọng tất cả các vị đều đắc được vãng sanh Tây Phương Cực Lạc. That's my sincere hope. Okay, all of you. And so that when you get there, you become a Buddha in one lifetime. Quý vị tới đó sẽ thành Phật trong một kiếp. And before you become a Buddha, trước khi quý vị thành Phật, I hope, I know that you come back and help the people that you love. Tại biết trước khi quý vị thành Phật, quý vị sẽ trở về lại cõi Ta Bà này, cứu những người quý vị đang thương yêu. I assure you, that's going to happen. You go to the Pure Land, okay? The way I teach you, you will come back and save all the people you love and hate too, hopefully. Thầy hy vọng quý vị sẽ trở về lại cứu những người quý vị thương yêu và thù ghét hơn nữa. Your worst enemies, I hope you come back and save them. Những người quý vị thù nhất á, thầy hy vọng quý vị trở về cứu họ luôn nữa. Is there a deal? Đó, mà cười thủng tiệm khói lắm. Mình cứu cái người thương là dễ. You save your loved ones is easy. You save the one who hate you is much more challenging, much more interesting. Người cứu người mà thù ghét mình mới là thú vị. Yes? It's more fun. Nó thú vị hơn nhiều. Okay? You come back, you save your loved one. Hy vọng. That's our brand of Pure Land Buddhism. Cái trình độ mình là vậy. We go there. I repeat, we go there first. You make sure you go. Mình làm đúng một cách mình đi. Because you need to save yourself so that you have a chance. You go and ask Amitabha Buddha for the chance to go back and save the person who's still stuck here. Is it clear? Because you stuck here, you of no use. Thầy hy vọng cái vị cố gắng mà đi trước đi. Phải lo thân mình con ơi. Con lo thân mình, con kẹt ở đây chả có lời gì cho ai hết. Chẳng thà mình qua đó trước. Rồi xong mình cầu Ngài A Di Đà nói Bạch Đức Thế Tôn cho con về con cứu mấy cái đứa đó nó còn kẹt ở lại. Phật sẽ giúp. Okay? So that's how Pure Land Buddhism. Very practical. You go. Make sure you go yourself. Mình phải đi. Mình lo đường này mình đi. Nó kẹt là kệ cho nó. Okay? Ít nhất mình đi để sau mình cứu nó. Chứ mình cứu nó ai cứu bây giờ. You need to go because then you have a chance to save the one you really love. If you don't, who's going to save them? They can't help themselves. Họ không giúp mình, họ không tự giúp mình được. Nó lo đi đồng tiền gì? Your children are always too worried about making money. Yes? Nó làm tiền không à? Right? Yes. So he says, by the way, I may not be related to you, but please remember to save me too. Ông này ông khôn đó, ông nói là mấy cô mấy bác, mấy người mà sắp đi rồi đó, sắp được đi rồi đó, nhớ trở về cứu ổng á. Mình nhận ngò hàng sau. We are related in many ways. Ông này trước mình có hàng, bây giờ quên thôi á. He's probably related to all of you, and you just forgot. That's all. Okay. So you come back. I hope you save all these people you care deeply and hate deeply. And hy vọng về trở lại cứu những cái vị rất là thương yêu mà cũng rất là thù ghét. Okay. Tonight I'm including your enemies. Muốn nhớ những người mà thù nhất á, mà trở về mình cứu nó. I hope you come back and save your worst enemies. Okay.
Why? Tại sao như vậy? Why? Anyone? Susan, wait some up. Tại sao? Why? Bởi vì kiếp trước mình cũng hại họ, họ mới hại mình. Why? Yes. Kẻ thù. Thì ố đồng nợ hơn. Yes, Chin. Huh? Same thing? Mình nợ mà giúp họ. Yes, the young lady in the back. She said, you bodhisattva, you're supposed to help your enemies. Yes, sir. Because you can? No. Yes, sir. You suffer a lot. Đáng kiếp. I say, serve them right. No pity. Tại Hương, tại sao vậy? Tại sao mình phải cứu những người mình ghét nhất? Tôi biết không? He said, you want to become Buddha, you have to be generous. Yes. Wow, okay. You guys are such bicycle people. Quý vị là quá bicycle cô. Yes. She's getting hot. Love and hate are the same. It's one same thing. Nó cái thù với ghét chỉ là một thôi. Cái thương với ghét chỉ là một thôi. Dễ sợ không? I a case in point. Okay? My mother used to love me dearly, and now she hates me. She wants me to die. Yes. My father still doesn't talk to me. Oh, we have so much in common. Cái thương á, mà khi mà nó không được vừa ý, nó trở thành ghét một cách dễ sợ. Cũng ngược lại như vậy, nó thù ấy nó có thể trở thành lòng thương một cách dễ sợ. You know, the worst hate, the worst anger can turn to the highest form of love overnight, right? Similarly, you can love someone so much and then like you get a divorce and you hate that person like crazy. Yes? I assure you, in my life, my mother loved me dearly. I love her dearly, okay? But because I displease her, she hates me to the bones now. So I will save her too, one of these days. After I go to the Pure Land first, I come back and save her too. Only sounds good, huh? Well, let me make her suffer first. Yes. The longer I practice, I don't really use my practice at all. Like I feel more like, I know I need to consider regularly, but I don't like emotional distance. Yeah, that's progress. Because the emotional attachment is a form of delusion. I know they are missing me, but I don't miss them. Yeah. It's you selfish. You should feel guilty. There should be a balance. You cannot say. You should talk to them on the phone, drop them a card for Christmas, New Year's, and then go back and see them occasionally. Not too long. You only go there for 1 or 2 days and come back right away. Yeah, I know that. Okay. Cái vị biết không? Thành ra cái vị đừng quen cái người mình thù nhất á, thường những người mình thù ghét nhất là lúc trước mình thương rồi đó dễ sợ. I remind you, the people you hate so much usually are the ones that you used to love so intensely before. Okay? Ask Susan.
不对啊 Susan？ chưa hả? Yeah, well, okay, hiểu không nào thưa? Thương mà nhiều, thương mới ghét, nó dễ sợ lắm. Nó xoay mặt thôi, một đồng tiền nó hai mặt thôi. It's just like a two sides of the coin. It's the same person. You hate and you love, same thing. You hate the same person, love the same person. Yes. And real hate. Yes. Okay. And so I hope you come back before you become a Buddha. This is a quiz. Do not distract me. Quý vị đừng có lung lạc cái ông tâm của thầy. Because you have to take the quiz before you leave. Cái phải làm xong bài mới cho đi. Okay. Let's lock up the door, please. And you come back and save your loved one and the ones you hate. Quý vị trở lại cứu những người mình thương, yêu mình ghét. Okay. And then you become a Buddha. Quý vị thành Phật. And then you have a choice. Quý vị phải chọn. You have to create your own world. Quý vị phải tạo cái thế giới của mình. When you become a Buddha, khi quý vị thành Phật á, a world is created. You create a world so that you become a Buddha in that world. Quý vị thành Phật sẽ tạo cái quả thế giới. Did anyone know that? Không ai hả? No one, huh? You have your own world. The Saha world is Shakyamuni Buddhas. Cái quả Ta Bà là của Đức Phật Thích Ca. Amitabha, Western Disneyland is Amitabha Buddha's world. Cái quả Tây Phương Cực Lạc của Ngài A Di Đà Phật. So when you become a Buddha, quý vị sau này, quý vị khi thành Phật á, explain this to Susan, make sure you translate, okay? You will have your own world. Quý vị có cái thế giới của mình. Isn't that cool? You can have all the Ferraris you want, all the Porsches you want. Thế giới của mình nghĩ sao? Quý vị muốn lái xe Porsche, bao nhiêu xe cũng được hết đó. Okay? I ask you, what kind of world would you have? Thế giới quý vị là thế giới là sao? A lot of Ferraris. Bao nhiêu xe Ferrari. I want to mean is you're going to be in pure world or pure world. Your first decision is going to be impure or pure. That's it. That's tonight's quiz. Thầy muốn hỏi quý vị muốn tạo ra cái thế giới tình hay là bất tình? Yes, sir. Pure world. Peter says pure world. Let's go around. You young man, what world would you like? Pure world, quái tình độ. You young man, what kind of world would you like? Pure or impure? Pure, tịnh độ. Yeah, Susan. Pure or impure? Jing, bố Jing. Jing, nghỉ nữa. You. Pure. Young lady in the back. Pure. Hey, boys and girls back there, you want pure or impure? Pure, there you go. Pure, everyone pure. Okay. Okay, you young lady pure. You the lady next to her pure. Tịnh hay bất tịnh? Tịnh hả? Okay, you young one. The young Shamini. Impure. Cái cô kia. Tịnh hả? Okay. Miss Kimchi. Impure. Impure. You copy each other. So Korean. Yes, mấy người này sao? Mấy người cái dòng cái hàng này, cái ba cái hàng người Việt Nam này này. Okay, the three Vietnamese here. Tịnh độ. What do you want? Jing, bố Jing, hả? Jin. She can't decide. Con vào cõi bất tịnh độ hết người nào bất tịnh không? You know Buddha. You don't know yet. Okay. How about you? Impure. How about you? Con về cõi này độ cho nào hết người ta thành Phật con mới thành Phật. Khi nào tịnh Đức độ thành Phật rồi á, mình có cái thế giới mình gọi là quả tịnh là bất tịnh.
con đi kiếm cõi tịnh con độ thôi bất thành Phật mà không, thành Phật phải có cái thế giới của mình, không được, không có. He says I don't want to I only want to go to the other worlds and save them. I say you can't do that. You have to have your own. This is a requirement for Buddha. Làm Phật phải có cái cõi mình. You have no choice, okay? Thì giờ tạo cái cõi tịnh nhận rút mấy người bất tịnh về. So he wants a pure world. See? How about you, young lady? Mấy người bên này sao? Pure. Jing bú jing. Bú jing da. Jing da. She likes it. How about you, young lady? Yes? You, the one with no hair. You don't know. Cái cô kia. Cái cô tóc đẹp. Lần đầu tiên thấy tóc bà Quang đẹp. She's been coming to the temple for 5-6 years now. Her hair is the first time her hair is so nice. Tóc đẹp, cái này tóc đẹp. Bất tịnh là tịnh. Tịnh. Okay. That's the quiz. Thank you. So majority of you prefer the pure land. Đa số quý vị là thích cõi tịnh. That's nice. Okay. And that's usually is the case. Thường như vậy. Because you have enough of suffering. You see so much suffering. Quý vị thấy mà cái khổ nhiều quá, mình thấy mình không than. When you see the suffering, you want to feel. That's natural. Tình là đúng. Because there's so much suffering around us. Nó có nhiều cái đau khổ. You think it's fun for them to kill themselves, and you know those jihadists, they're suffering so much. That's why they do these things. Những cái người mà đi làm chuyện điên cuồng đi bắn chết người ta đó, rõ ràng người ta đau đớn như sao ta mới làm chuyện đó. You think they're happy when they do that? That woman dropping her 6-month-old baby with her grandma and then go kill people? They're in such great pain. Cái người đó, người mẹ đó mới đẻ với con 6 tháng mà để cho bà nội bà ngoại vậy đó, bà nội xong rồi đi tự tử, đi giết người ta, tự tử. Rõ ràng cái người đó nó khổ sở đau đớn như sợ mới làm những chuyện như vậy, đúng không? Họ sung sướng đâu phải làm gì. If they're happy, they're in love and everything, why would they do that? They have to be suffering so much. Rõ ràng họ khổ dễ sợ, đúng không? You are really happy, that's why you're at the temple. You're not as suffering as much as those jihadists. Rõ ràng cái vị không có khổ sở như những cái người kia. That's why you're not doing anything crazy yet, right? Yeah. Okay. There's so much suffering, and that's why I'm glad that you're creating a lot more pure world. Hy vọng quý vị thành Phật, quý vị tạo cái cõi tịnh. Okay. And I go and visit you in your pure lands, and visit one at a time. Thầy sang tương lai quý vị thành Phật sẽ đi viếng thăm mỗi người, just like visit my children. Oh, who used to be my disciple? Đức Phật nhớ không? Biết như nay là làm đệ tử của con. I said, we're only one. You used to be my disciple. You remember? Can I have a red Ferrari now? Thật khá vậy. Đừng xa đây. Okay. All right. Thank you for coming. Good night, everyone. No, we should stand up and wrap it up. Nói chuyện nhảy cho quý vị chơi cho vui. Okay. Pure Land Dharma is very pleasant. You know, there's no need to suffer. Cái tịnh độ, trong một tịnh độ, khi vị chọn con đường nó được thoát trong khổ rất là dễ. Okay. Yes. All right. Oh, there you go. I hope you go there quickly too. Mấy người như vậy thì gửi sớm, đi càng sớm càng tốt. Then I want you go there as soon as possible. All right, let's wrap it up.